Các lưu ý trong quá trình lắp đặt: không để máy gần nguồn phát nhiệt, nguồn có khả năng gây ăn mòn. Khuyến khích chỉ nên lắp đặt máy lọc nước trong nhà. Bước 1. Chuẩn bị máy. Bước 2. Lắp đường nước đầu vào cho máy. Chú ý, dây nước thải đi vào hệ thống nước thải chung của hộ gia đình không cao hơn vị trí kết nối vào máy. Dây thông hơi đi vào hệ thống nước thải chung của hộ gia đình hoặc vào dụng cụ chứa nước để tận dụng. Bước 3. Lắp lõi lọc thô. Bóc túi ni lông theo thứ tự 1, 2, 3 và cho vào các cốc lọc. Lắp vòi vào máy, cắm điện cho máy chạy. Cắm điện cho máy chạy. Chờ máy hoạt động khoảng 30 đến 40 phút, đảm bảo bình áp đầy nước. Bước 5. Sục rửa máy. Rút phích cắm điện. Khóa van chỉ dẫn bình áp. Nhìn từ trước máy, van bên tay phải. Rút dây RO, đầu ao lõi chức năng. Kết nối một đoạn dây RO để xả thải ra ngoài. Mở khóa van bình áp cho đến khi nước trong máy không còn nữa. Rút dây RO xả thải đầu ao, kết nối dây RO hệ thống lọc như ban đầu. Cắm điện và kết thúc quá trình sục rửa. Bước 6. Lấy nước nóng lạnh, sau đó bật công tắc. Lưu ý trong quá trình sử dụng, giúp cho đường ống dẫn nước thải từ máy ra luôn được thông thoáng, nên để máy sục rửa 1-2 tiếng đối với máy mới hoặc máy lâu không sử dụng. Sử dụng đúng điện áp cho máy lọc. Thay lõi lọc nước định kỳ. Mọi thắc mắc, quý khách vui lòng liên hệ hotline 1900 6418, địa chỉ trang web carofi.com.